Trước những diễn biến mới nhất về chiến sự ở Ukraine, Thủ tướng Đức Olaf Scholz nói rằng nước này đã sẵn sàng cho kịch bản leo thang xung đột. Trong khi đó, với động thái mới nhất của Thủ tướng Orbán, liệu có phải Hungary đang muốn đòi lại các vùng lãnh thổ từ Ukraine? Tại châu Á, Phó Tổng thống Mỹ thăm một hòn đảo của Philippines và tái cam kết bảo vệ nước này nếu bị tấn công. Những vấn đề nổi cộm khác trên toàn cầu. Philippines muốn Trung Quốc giải thích kỹ hơn về mảnh vỡ tên lửa. OECD nói tăng trưởng toàn cầu chậm lại do lạm phát. Ả Rập Xê Út mở rộng ảnh hưởng ra thế giới thời gian qua như thế nào? Anh nói vaccine đậu mùa khỉ hiệu quả 78%. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Thủ tướng Đức Olaf Scholz cho biết vào hôm thứ Ba 22 tháng 11 rằng Đức phải sẵn sàng cho tình hình ở Ukraine leo thang. Chuyến đi gần đây của ông tới Trung Quốc cũng có giá trị khi chỉ ra lập trường chung của hai nước là chống lại việc sử dụng vũ khí hạt nhân. Ông Scholz phát biểu tại một hội nghị ở Berlin, xét đến các diễn biến của cuộc chiến và bất lợi ngày càng rõ ràng của Nga. Chúng ta phải sẵn sàng cho sự leo thang. Ví dụ việc phá hủy cơ sở hạ tầng sẽ được đẩy mạnh hơn. Ngoài ra còn có những kịch bản khác nữa. Trong chuyến thăm Trung Quốc hồi đầu tháng 11, ông Scholz và Chủ tịch Tập Cận Bình đã lên án việc đe dọa sử dụng vũ khí nguyên tử ở Ukraine. Do vậy, bất kỳ kịch bản leo thang xung đột nào bằng vũ khí hạt nhân cũng sẽ bị thế giới lên án và ông không tin vũ khí hạt nhân sẽ được sử dụng. Thủ tướng Scholz cũng thông báo về ngân quỹ quốc phòng của Đức sắp tới trị giá 100 tỷ euro. Đây là kết quả của bài học kinh nghiệm từ cuộc xung đột ở Đông Âu về việc cần xây dựng kho vũ khí hiện đại và tăng năng lực cho quân đội Đức. Đức sẽ bắt đầu rút quân khỏi Mali từ giữa năm tới sau nhiệm vụ kéo dài một thập kỷ. Việc rút quân này sẽ hoàn thành vào tháng 5 năm 2024. Một phát ngôn của chính phủ Đức vừa cho biết như vậy vào hôm thứ Ba 22 tháng 11. Berlin đã triển khai khoảng 1.000 binh sĩ tới Mali, hầu hết ở gần thị trấn Gao phía Bắc, nên nhiệm vụ chính của họ là gìn giữ hòa bình theo sứ mệnh của Liên Hợp Quốc. Tương lai của sứ mệnh bị đặt dấu chấm hỏi do những bất đồng với chính quyền quân sự ở thủ đô Bamako và sự xuất hiện của các lực lượng đánh thuê Nga tại Gao. Điều này làm tăng thêm sự lo lắng của Berlin về việc hiện diện quân sự ngày càng tăng của Nga ở Mali. Phát ngôn viên chính phủ Đức Stefan Hebestreit cho biết họ quyết định gia hạn thêm một năm nhiệm vụ để đảm bảo cuộc rút quân có trật tự. Cuộc bầu cử dự kiến ở Mali vào tháng 2 năm 2024 sẽ được tính đến. Quyết định này được đưa ra sau khi các cuộc đàm phán giữa Thủ tướng Đức Olaf Scholz, Bộ trưởng Quốc phòng Christine Lambrecht và Ngoại trưởng Annalena Baerbock. Trong khi Bộ Quốc phòng vận động để rút quân, Bộ Ngoại giao cảnh báo không nên để Mali chìm trong sự hiện diện ngày càng tăng của Nga và ủng hộ quân đội Đức ở lại. Bà Bộ trưởng Quốc phòng Lambrecht nói, đó sẽ là cuộc rút quân có trật tự khỏi Mali, mà không ảnh hưởng đến quá trình chuyển tiếp tại quốc gia này, vì có các cuộc bầu cử dự kiến vào tháng 2 năm 2024. Chúng tôi sẽ ở lại sau các cuộc bầu cử này, nhưng chúng tôi sẽ bắt đầu rút đi vào mùa hè. Liên Hợp Quốc cho biết họ vẫn chưa nhận được thông báo chính thức về việc Đức rút quân, đồng thời cho rằng người dân Mali cần sự hỗ trợ liên tục của các quốc gia khác. Phó phát ngôn viên Liên Hợp Quốc Farhan Haq nói, chúng tôi đang đánh giá tác động của những lần rút quân này đối với sứ mệnh chung. Chúng tôi sẽ thảo luận một số quốc gia để lấp vào chỗ trống. Vào giữa tháng 11, Anh là quốc gia phương Tây mới nhất tuyên bố sẽ rút quân khỏi Mali. Liên Hợp Quốc triển khai quân ở Mali năm 2013 để hỗ trợ nước này chiến đấu với các chiến binh Hồi giáo cực đoan. Nhưng trong tháng gần đây, có rất nhiều bất đồng giữa chính quyền Mali và phái bộ. Phái bộ hiện có 12.000 quân, 3 quốc gia đóng góp nhiều nhất là Chad, Bangladesh và Ai Cập. Quan hệ với châu Âu xấu đi kể từ cuộc đảo chính quân sự vào năm 2020 ở Mali, khi chính phủ mời các chiến binh từ tập đoàn Wagner, một công ty cung cấp lính đánh thuê có quan hệ với quân đội Nga, để hỗ trợ cuộc chiến chống lại quân nổi dậy. Ukraine sẽ triệu tập đại sứ Hungary để phản đối Thủ tướng Viktor Orbán đeo khăn quàng cổ có hình một số lãnh tụ Ukraine là một phần của Hungary khi đến xem một trận bóng đá. Bộ Ngoại giao Ukraine cho biết như vậy vào hôm thứ Ba 22 tháng 11. Truyền thông Ukraine đưa hình ảnh ông Orbán gặp một cầu thủ bóng đá Hungary khi đeo khăn quàng cổ, mà tờ báo Ukrainska Pravda mô tả là bản đồ Greater Hungary, bao gồm lãnh thổ hiện tại và một phần các quốc gia láng giềng như Áo, Slovakia, Romania, Croatia, Serbia và Ukraine. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Ukraine Oleg Nikolenko viết trên Facebook, việc thúc đẩy tư tưởng xét lại ở Hungary không đóng góp vào sự phát triển quan hệ hai nước, cũng như tuân thủ các chính sách chung của châu Âu. Ông Nikolenko cho biết thêm,
Ukraine muốn lời xin lỗi và bác bỏ bất kỳ yêu sách nào của Hungary đối với lãnh thổ Ukraine. Trong một bài đăng trên Facebook vào thứ Ba 22 tháng 11, Thủ tướng Orbán đã không trực tiếp đề cập đến tranh cãi về việc chiếc khăn quàng cổ. Ông nói, bóng đá không phải là chính trị, đừng lớn tiếng những thứ không có ở đó. Đội tuyển quốc gia Hungary thuộc về tất cả người dân Hungary, dù họ sống ở đâu. Được biết hai nước đã có nhiều xung đột ngoại giao trong những năm gần đây về việc hạn chế quyền của người dân tộc Hungary sống ở Ukraine, ví dụ không được sử dụng tiếng mẹ đẻ, đặc biệt trong giáo dục, sau khi Ukraine thông qua luật hạn chế sử dụng ngôn ngữ thiểu số trong trường học năm 2017. Hiện có rất nhiều người dân tộc Hungary sinh sống tại tỉnh Carpathia ở biên giới. Nơi đây có hàng ngàn năm là một phần lãnh thổ Hungary trước khi chuyển giao cho Liên Xô, sau đó nhập vào nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Ukraine, một phần của Liên bang Xô Viết lúc đó, sau khi chiến tranh thế giới thứ nhất kết thúc. Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris hôm thứ Ba, ngày 22 tháng 11, đã đến thăm một hòn đảo của Philippines gần vùng biển mà Trung Quốc cũng tuyên bố chủ quyền để bày tỏ sự ủng hộ đối với người đồng minh lâu năm tại Đông Nam Á. Bà Harris là quan chức cấp cao nhất của Hoa Kỳ đến thăm đảo Palawan, vùng đất gần nhất của Philippines với vùng biển đang có tranh chấp gay gắt. Bà Harris đã gặp gỡ ngư dân và thành viên lực lượng bảo vệ bờ biển Philippines. Bà cũng đưa ra những nhận xét nhấn mạnh tầm quan trọng của luật pháp quốc tế, thương mại không bị cản trở và tự do hàng hải. Chuyến đi của bà Harris tới Palawan diễn ra một ngày sau khi có cuộc hội đàm với Tổng thống Ferdinand Marcos tại thủ đô Manila. Bà tái khẳng định cam kết không lay chuyển của Hoa Kỳ trong việc bảo vệ Philippines. Nếu tàu hoặc máy bay nước này bị tấn công ngoài biển, Washington cực lực và kiên định chống lại việc dùng sức mạnh để lấn át các nước nhỏ hơn, gây đe dọa chủ quyền trên biển lẫn trên đất liền. Được biết Mỹ có mối liên hệ liên minh kéo dài nhiều thập kỷ với Philippines, bao gồm Hiệp ước Phòng thủ chung và Hiệp ước năm 2014, cho phép quân đội Mỹ cất giữ thiết bị và vật tư quốc phòng tại 5 căn cứ tại quốc gia Đông Nam Á. Căng thẳng trong khu vực gia tăng gần đây khi Trung Quốc liên tục tiến hành tập trận tại các vùng biển ở Đông Nam Á và quanh quần đảo Đài Loan. Trong các diễn biến mới này, Washington đang tìm cách hàn gắn quan hệ với Manila sau một số bất đồng dưới thời Tổng thống Duterte. Tổng thống Marcos được cho là đang tìm cách cân bằng hơn trong quan hệ với các nước lớn, khẳng định Philippines sẽ không để Trung Quốc tước mất quyền tự do hàng hải chính đáng dựa trên luật pháp quốc tế. Thời gian qua, chính phủ Philippines cũng thường xuyên tố tàu Trung Quốc tấn công vào ngư dân nước họ, đồng thời cản trở việc thăm dò dầu khí và nghiên cứu khoa học. Tổng thống Philippines Ferdinand Marcos hôm thứ Ba 22 tháng 11 cho biết nước này sẽ yêu cầu Trung Quốc giải thích thêm về sự cố liên quan đến việc lực lượng bảo vệ bờ biển Trung Quốc lấy mảnh vỡ tên lửa từ binh lính Philippines. Một quan chức hải quân Philippines cáo buộc hải cảnh Trung Quốc đã ép tàu của họ phải giao những mảnh vỡ tên lửa sau khi chúng rơi xuống vùng biển đang có tranh chấp. Trung Quốc thông báo việc bàn giao mảnh vỡ diễn ra sau khi hai bên có tham vấn thân thiện. Ông Marcos nói với các phóng viên, báo cáo của Hải quân Philippines và báo cáo từ Trung Quốc không khớp nhau. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào Hải quân nước mình. Chúng tôi sẽ gửi công hàm qua đường ngoại giao để phản đối và yêu cầu giải thích. Nhận xét của ông Marcos được đưa ra khi Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris kết thúc chuyến thăm tới một hòn đảo của Philippines nhằm thể hiện sự ủng hộ đối với quốc gia đồng minh ở Đông Nam Á. Ông Marcos cảnh báo thêm, căng thẳng ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương đang nóng lên. Một sai lầm nhỏ cũng có thể thổi bùng thành đám cháy lớn. Bên cạnh đó, ông cũng thông tin là mình sắp đi thăm Trung Quốc vào tháng 1 tới. Đây là cơ hội để hai bên tìm cách ngăn chặn những sự cố tương tự tái diễn. Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD mới đây cho biết tăng trưởng kinh tế thế giới có thể giảm từ 3,1% trong năm nay xuống 2,2% trong năm tới do lạm phát, trước khi phục hồi nhẹ lên 2,7% vào năm 2024. Báo cáo của OECD có đoạn, do ảnh hưởng của cuộc chiến ở Ukraine, tăng trưởng đã mất đà, lạm phát đang kéo dài, niềm tin nhà đầu tư suy yếu và sự không chắc chắn bao trùm mọi lĩnh vực. Nhà kinh tế trưởng của OECD, ông Álvaro Santos Pereira cho biết, kinh tế toàn cầu đang quay cuồng với cuộc khủng hoảng năng lượng lớn nhất kể từ những năm 1970. Cú sốc năng lượng đã đẩy lạm phát lên mức chưa từng thấy trong nhiều thập kỷ và tác động đến tăng trưởng kinh tế toàn thế giới. Lạm phát trước đó đã gia tăng do tắc nghẽn trong chuỗi cung ứng toàn cầu, ảnh hưởng bởi Covid-19. OECD dự báo lạm phát sẽ đạt 8% trong quý 4 năm nay với nhóm G20, giảm xuống 5,5% vào năm 2023 và 2024. Ông Santos Pereira nói thêm, kịch bản của chúng tôi đưa ra không phải là suy thoái toàn cầu, mà là suy thoái giảm tăng trưởng kinh tế thế giới vào năm 2023, cũng như lạm phát vẫn ở mức cao, mặc dù đang giảm ở một số quốc gia. OECD cho biết, chống lạm phát là ưu tiên hàng đầu ở nhiều nước khi giá cả tăng cao làm xói mòn sức mua của người dân. Nhằm giải quyết vấn đề, OECD kêu gọi 38 thành viên tăng tốc đầu tư phát triển các nguồn năng lượng sạch, năng lượng thân thiện với môi trường
để giúp đa dạng hóa nguồn cung. Khi Thái tử Ả Rập Saudi Mohammed bin Salman ngồi cạnh Chủ tịch FIFA tại lễ khai mạc World Cup ở Qatar, điều đó đã tạo ra một bước ngoặt đáng chú ý, ngay cả trước khi đội tuyển của họ ghi dấu ấn bằng cách đánh bại Argentina. Với nụ cười rạng rỡ, ngồi ở vị trí nổi bật nhất so với bất kỳ vị khách nào tại sự kiện thể thao toàn cầu, nhà lãnh đạo trên thực tế của Ả Rập Xê Út trông giống như một người đàn ông đã trở lại sân khấu chính trị quốc tế. Trước những lo ngại về năng lượng toàn cầu, việc các siêu cường quốc tập trung cuộc chiến ở Ukraine cũng như căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc, Ả Rập Xê Út, nhà xuất khẩu dầu mỏ hàng đầu thế giới, đang tạo ra những lực hấp dẫn địa chính trị của riêng mình. Mỹ tuần trước cho biết, Thái tử Mohammed được miễn truy tố vì vụ sát hại nhà báo Jamal Khashoggi năm 2018, cũng như công khai cam kết của mình đối với an ninh Ả Rập Xê Út trước các mối đe dọa từ Iran. Thái tử Mohammed dường như đã có những chiến thắng ngoại giao quan trọng. Chỉ vài tuần trước, Tổng thống Joe Biden đã cảnh báo về hậu quả sau khi cáo buộc Thái tử Mohammed có ý xấu muốn APEC cắt giảm khai thác dầu khiến giá cả tăng cao, gây tác động tiêu cực đến tình trạng lạm phát tại Mỹ và châu Âu. Trong khi đó, với lịch trình bận rộn vào tháng 11, Thái tử Mohammed đã xuất hiện tại hội nghị thượng đỉnh về khí hậu COP27 ở Cairo, Ai Cập, hội nghị thượng đỉnh G20 ở Bali, Indonesia và hội nghị thượng đỉnh ở APEC Bangkok, Thái Lan trước khi xuất hiện ở Qatar. Thái tử cũng đã gặp Tổng thống Pháp Emmanuel Macron tại Paris tháng 7 và sẽ sớm tiếp đón Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào tháng 12 hoặc tháng 1 năm sau. Theo một số chuyên gia, ở quê nhà, nơi Thái tử có nhiều cải cách, ví dụ cho phép mở các rạp chiếu phim, buổi hòa nhạc và tạo ra nhiều cơ hội việc làm cho người trẻ. Chiến thắng gây sốc 2-1 trước Argentina dường như càng đánh bóng hình ảnh của ông ấy. Còn quá sớm để nói Thái tử đã giành được sự tin tưởng chính trị ở phương Tây, nhưng với nhiều nền kinh tế phương Tây đã khao khát sự ổn định năng lượng khi mùa đông đang đến gần, vai trò của ông trong việc dẫn dắt Ả Rập Saudi đang ngày càng quan trọng. Một chuyên gia am hiểu về Trung Đông cho biết, Mỹ đã cố gắng hạn chế tầm quan trọng và vai trò của Ả Rập Saudi trong khu vực và quốc tế, nhưng họ thấy rằng mục tiêu này không thể đạt được và nó làm tổn hại đến lợi ích của chính họ. Vì vậy, người Mỹ rút lại quan điểm tiêu cực với Ả Rập Xê Út. Một quan chức cấp cao của Lầu Năm Góc là ông Colin Khan mới đây nói với các phóng viên rằng Iran đã sẵn sàng thực hiện một cuộc tấn công giống như năm 2019 nhằm vào các cơ sở dầu mỏ của Ả Rập Xê Út, nhưng các động thái của Mỹ, bao gồm cả việc bố trí lại hệ thống phòng thủ tên lửa, có thể đã ngăn được điều đó. Trước đó với lập trường của Mỹ đối với thỏa thuận hạt nhân Iran, bất chấp những lo ngại của Ả Rập Xê Út, đã khiến Reddit tin rằng Washington đang từ bỏ chiếc ô an ninh vùng vịnh của mình. Do vậy, khi Ả Rập Xê Út tự quyết định an ninh của mình bằng cuộc chiến ở Yemen, họ coi những lời chỉ trích của phương Tây là đạo đức giả. Nhưng khi sự cạnh tranh giữa các siêu cường và khan hiếm năng lượng một lần nữa ảnh hưởng đến chính trị toàn cầu, có tín hiệu cho thấy phương Tây và Ả Rập Xê Út muốn tạm gác bất đồng sang một bên. Ả Rập Xê Út muốn có chiếc ô an ninh của Hoa Kỳ. Điều phối viên Trung Đông của Nhà Trắng Brett McGurk phát biểu tại một hội nghị gần đây ở Bahrain rằng lợi thế ngoại giao của Hoa Kỳ ở Trung Đông là cấu trúc an ninh tích hợp có thể xây dựng trong khu vực. Đây là nhu cầu mà chúng tôi nghe thấy từ nhiều nước. Theo dữ liệu từ Bộ Y tế Anh, một liều vaccine duy nhất cung cấp khả năng bảo vệ 78% chống lại virus bệnh đậu mùa khỉ. Các trường hợp đậu mùa khỉ vẫn ở mức thấp, nhưng Tổ chức Y tế Thế giới WHO tiếp tục phân loại căn bệnh này thuộc trường hợp khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu, tức mức độ cảnh báo cao nhất. Phân tích mới đã xem xét dữ liệu của vaccine Bavarian Nordic được tiêm ở Anh trong khoảng thời gian từ ngày 4 tháng 7 đến ngày 1 tháng 11. Bộ Y tế Anh khẳng định một mũi tiêm cung cấp khả năng bảo vệ 78% sau 14 ngày, trong khi liều thứ hai mang lại khả năng bảo vệ thậm chí còn lớn hơn và lâu dài hơn. Cơ quan này cho biết đến nay, hơn 55.000 liều vaccine đã được phân phối cho người dân, những đối tượng dễ mắc bệnh. Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC, từ khi bùng phát vào đầu năm nay, đã có hơn 80.000 trường hợp mắc đậu mùa khỉ trên toàn thế giới. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.